Hello, chào mọi người. Hôm nay em test cái mạch điều khiển motor bước 6 giây này nha. Đây, motor bước 6 giây. Motor C57. Nó 6 giây thì cứ mắc song song như thôi. Không có chéo dây gì hết. Nguồn cắm đây, nguồn adapter 12V5A. Đó. Nút tua nè. Nay em có mắc thêm cái con điện trở 40W 2.2 ohm. Mắc vô thì chạy thì mạnh nó mát hơn, motor nó cũng mát hơn. Để chạy tua nãy giờ nhưng mà nó vẫn mát, không có vấn đề gì như cái mà lúc mà chưa có con này thì nó nóng, nó hơi ấm ấm. Đó thì ai dùng mạnh này rồi thì có thể mua cái con chở này lắp vô. Con chở này lắp như thế này đó, con chở nó sẽ nằm đây đó, thì cục adapter mình dây dương mình sẽ nối vô con chở rồi tự chở vô mạch đó. Dâm thì cứ đi thẳng vô thôi, đi vô nó chở vô ngay chỗ này đó. Đó, chạy thì cái động cơ của mình nó sẽ êm hơn rất là nhiều, nó sẽ mát hơn rất là nhiều. Rồi, em cảm ơn nhà Tịnh chia sẻ cái này thôi. Đó, chia sẻ cái phần con chở thôi, ai cần mạch thì liên hệ.